nhà chị á. Bát gì ấy. Đâu? Được. Đất. Đến cái điểm nó không Nó ở đây mà. Anh nhập vào là năm nay ở đây. Vào đây thì vào đây. Mà nó mất là tôi. Anh nhập vào của anh rồi. Về làm nào đây rồi? Vân tổng số tầm tiền trăm. Em lấy cho tôi biết kìa. Bọc tem. Hôm qua nó sang lấy trứng em có đúc 5 quả đưa nó hết. Ăn mì tôm. Có đấy, con túi trên tủ ấy.
Đưa đoạn đưa